Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ngay bây giờ, hãy cùng mình đến với những diễn biến hấp dẫn nhất trong tập 98 Tuyệt thế đường môn các bạn nhé. Ở tập này, nội dung xoay quanh khảo nghiệm thứ 3 của ái thần dành cho mọi người. Đầu tiên là Bối Bối, hắn được Đường Tam dẫn đến một địa phương xa lạ, trong đó có Tiểu Nhã, người yêu mà hắn vẫn ngày đêm mong nhớ. Thế nhưng, ngay khi anh chàng chạy lại muốn ôm Đường Nhã vào lòng thì chợt phát hiện bản thân mình trở nên hư ảo. Đường Tam nói cho hắn biết có một loại dược liệu có thể cứu Đường Nhã khỏi tình cảnh hiện tại. Nghe vậy, Bối Bối hạ quyết tâm nhất định sẽ dùng mọi cách để cứu nàng cho bằng được. Cũng trong lúc ấy, Hòa Thái Đầu phát hiện mình có mặt ở mật thất dưới lòng đất của Minh Đức Đường. Đang thầm nghĩ rằng chẳng phải nơi này đã bị phá hủy rồi sao, thì một giọng nói quen thuộc bỗng vang lên. Ra đây đi, Từ Hòa. Nghe thấy có người gọi tên thật của mình, Hòa Thái Đầu bước ra. Đập vào mắt hắn chính là Từ Thiên Nhiên. Nhìn thấy kẻ tử thù đã khiến mình rơi vào tình cảnh này, hai mắt hắn tức giận đến nỗi hẳn lên những tia huyết sắc. Ở phía đối diện, Từ Thiên Nhiên bắt đầu khơi gợi lại quá khứ đau thương của hắn, nhắc lại việc gia đình hắn bị sát hại thê thảm ra sao. Còn hắn, thân là thái tử của Nhật Nguyệt Đế quốc, lại chỉ có thể trơ mắt nhìn rồi bỏ trốn như một con chuột. Nỗi căm hận của Hòa Thái Đầu đã lên đến đỉnh điểm. Hắn định ra tay lấy mạng Từ Thiên Nhiên để trả thù cho những người thân vô tội của mình đã ra đi oan uổng. Thế nhưng tên gia hỏa kia đã nhanh hơn một bước, dùng mũi kiếm sắc bén khống chế hắn quỳ xuống. Gã ta còn ngạo nghễ tuyên bố rằng chỉ bằng vào ngươi không xứng để trả thù cho ai. Bây giờ ta đã nắm trong tay đế quốc Nhật Nguyệt, tương lai sẽ thống trị cả Đấu La đại lục. Thân là huynh trưởng, ta không nỡ để đệ sống trong đau khổ dằn vặt như vậy. Hãy để ta tiễn ngươi đi, đoàn tụ với người nhà của mình. Nói rồi, Từ Thiên Nhiên vung kiếm lên. Thế nhưng đúng lúc này thì Tiêu Tiêu xuất hiện đứng chắn trước mặt Hòa Thái Đầu. Nàng mạnh mẽ tuyên bố rằng sẽ không để ai làm tổn thương người mình yêu. Cùng lúc ấy, trên người Tiêu Tiêu phóng thích ra 9 cái hồn hoàn, sau đó xử đẹp Từ Thiên Nhiên. Khi chỉ còn có 2 người, cô mới trách Thái Đầu sao lại gánh trên vai trọng trách to lớn thế mà lại luôn chịu đựng một mình. Sau sự việc này thì cả hai lại càng hiểu rõ nhau và tình cảm càng thêm bền chặt. Chuyển cảnh đến phía Vương Đông Nhi và Vương Thu Nhi. Khảo nghiệm lần này của ái thần yêu cầu hai người combat với nhau, ai thắng sẽ có được Hoắc Vũ Hạo. Điều này khiến Đông Nhi có chút khó hiểu. Thấy vậy, ái thần liền nói rằng nếu muốn biết tại sao lại đem Vũ Hạo ra làm phần thưởng thì phải hỏi Thu Nhi. Lúc này thì cô nàng mới nói cho Vương Đông Nhi biết. Thật ra, hình dáng của bản thân là dựa vào hình ảnh nữ thần ánh sáng trong trí nhớ của Hoắc Vũ Hạo, cũng là diện mạo của Đông Nhi sau khi trưởng thành. Ban đầu, bản thân cô cũng không nghĩ nhiều, nhưng bây giờ cô mới nhận ra mình thật sự đã yêu hắn, cho nên mới có thể dùng tinh huyết của mình để hái được đóa hoa kia. Sau khi kể xong chuyện này, hai cô gái cũng lao vào nhau quyết chiến. Cùng lúc đó thì Hoắc Vũ Hạo đang gặp Đường Tam trước khi chính thức bước vào khảo nghiệm thứ 3. Trái ngược với nguyên tắc là Đường Tam sẽ cho hắn ăn hành không thương tiếc, thì cha vợ tương lai lại ôn nhu khích lệ hắn rằng trước khi ngươi đưa ra câu trả lời của riêng mình, sẽ không có lối thoát nào để ra khỏi càn khôn vấn tình cốc. Dứt lời thì Đường Tam cũng vỗ vai động viên Hoắc Vũ Hạo, sau đó biến mất. Không lâu sau, Hoắc Vũ Hạo lại xuất hiện ở một không gian tràn ngập băng tuyết bao phủ. Trong khi đó, Vương Đông Nhi và Vương Thu Nhi đang combat hết sức quyết liệt thì nhìn thấy hình ảnh Hoắc Vũ Hạo đang cận kề bờ vực sinh tử. Đúng lúc này, ái thần lại đổi luật chơi và yêu cầu rằng hai người các ngươi có 3 giây để đưa ra quyết định, một trong hai phải hy sinh để đổi lấy tính mạng cho Hoắc Vũ Hạo. Nghe thế, trận chiến đang cao trào liền dừng lại. Không chút chần chừ, Vương Đông Nhi đã tự tay kết liễu sinh mệnh của mình để cứu sống người mình yêu, mặc kệ cho Thu Nhi thất thần tại chỗ. Khoảnh khắc này đây, nàng biết rằng Vương Đông Nhi đã thắng và bản thân cũng chợt hiểu ra mình ích kỷ như thế nào. Cô không khỏi cảm thấy có lỗi và thầm cảm thán rằng lẽ ra ngay từ ban đầu mình không nên đến thế giới này. Nhìn Vương Đông Nhi nằm bất động trong tuyết trắng, cô nàng liền gào khóc xin ái thần hãy cứu lấy Đông Nhi. Cô nguyện ý hy sinh bản thân mình, thế nhưng điều đó là không thể. Lại nói, ngay khi Vương Đông Nhi đưa ra quyết định của mình, Hoắc Vũ Hạo đã được tự động qua ải và phải chứng kiến cảnh người mình yêu tự vẫn để cứu mình. Hắn không ngừng đau khổ, khóc lóc gọi tên nàng. Những người khác đều đã thông qua khảo nghiệm, chỉ còn có Thu Nhi và Đông Nhi là chưa mà thôi. Ai nấy đều động viên Hoắc Vũ Hạo rằng tất cả chỉ là ảo ảnh. Thế nhưng đúng lúc ấy, Vương Thu Nhi xuất hiện trước mắt mọi người, trên tay nàng là thi thể lạnh ngắt của Đông Nhi. Tất cả đều sững người, không ai có thể ngờ rằng Vương Đông Nhi là người duy nhất bỏ mạng trong khảo nghiệm của càn khôn vấn tình cốc. Đến đây thì cũng hết tập 98 Đấu La Đại Lục 2. Liệu rằng Hoắc Vũ Hạo sẽ làm cách nào để hồi sinh người mình yêu? Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.